vợ cả đã có tin rồi, thật sự quá tốt rồi. Sáng sớm hôm nay, anh quay phim nhận được cuộc gọi từ anh cảnh sát. Anh ấy nói, họ đã tìm thấy vợ cả rồi. Giờ đang làm thủ tục, xong thủ tục sẽ đưa vợ cả về nhà. Anh quay phim nghe xong rất vui. Anh ấy đến tìm anh Abu, rồi nói với anh ấy rằng anh cảnh sát đã tìm được vợ cả. Nhưng khi Abu nghe tin đó, lại không vui mừng mấy. Ngược lại đối với bọn trẻ, con gái cả nghe mẹ sắp về, vui đến mức ôm chầm lấy em gái. Vợ cả đã rời nhà suốt 1 tháng rồi, bọn trẻ nhớ mẹ lắm. Một lúc sau, bên ngoài có người gõ cửa, chắc là vợ cả về rồi. Abu và con gái cả đi ra mở cửa. Anh cảnh sát thấy Abu liền bắt tay chào hỏi, rồi nói vợ anh đã được tìm thấy. Vợ cả vừa gặp Abu đã nói, là anh sai người bắt tôi đi đúng không? Abu nói, vợ cả hiểu lầm anh. Từ khi vợ cả mất liên lạc, anh ấy vẫn luôn đi tìm. Bọn trẻ có thể làm chứng cho anh. Nếu thật là tôi làm việc đó, sao cô lại tự quay về được? Vợ cả nói, mình bị giam giữ 5 ngày, rồi tự tìm cách thoát ra. Abu hỏi, đã thoát ra sớm như vậy, sao đến giờ mới về nhà? Vợ cả nói, mình không về ngay, vì muốn nhờ anh cảnh sát điều tra, xem rốt cuộc có phải anh làm không. Abu hỏi kết quả điều tra thế nào. Anh cảnh sát nói vợ cả, sau khi thoát khỏi căn nhà bỏ hoang, đã dẫn họ đi tìm người liên quan. Nhưng tới nơi thì người đó đã bỏ đi, họ cũng không tìm được manh mối hữu ích. Còn việc vợ anh nghi ngờ anh, chỉ là suy đoán thôi. Abu nói, mình chưa từng làm chuyện gây tổn thương đến vợ con. Anh bảo anh cảnh sát cứ yên tâm, anh ấy là người tốt. Anh cảnh sát nói, dù đã tìm được vợ cả, nhưng vẫn chưa tìm ra kẻ đứng sau. Họ sẽ tiếp tục theo dõi, nếu có manh mối mới, họ sẽ quay lại báo cho vợ cả. Vì Abu đang bị nghi ngờ, nên anh phải có mặt khi được gọi, và không được rời khỏi thành phố. Abu nói, anh sẽ không đi đâu cả, anh sẽ sống tử tế với vợ cả. Vợ cả lâu rồi chưa gặp bọn trẻ, nên ôm chúng vào lòng, vừa dỗ dành vừa hỏi han. Abu đưa tay muốn bế con, bảo vợ cả đặt bọn trẻ xuống trước, làm thủ tục cần thiết cho xong, để anh cảnh sát còn đi làm việc khác. Vợ cả không chịu ký. Cô nói, chính Abu đã làm chuyện đó, nếu Abu không bị xử lý, thì cô nhất định không ký. Vợ cả quá lâu không gặp các con, nên cứ ôm chặt không rời. Anh cảnh sát thúc vợ cả ký giấy nhanh lên, để anh ấy còn đi việc khác. Vợ cả vẫn không chịu ký. Cô trách Abu, nói chính anh đã sắp đặt chuyện đó, vì cô từng nghe Abu nói chuyện với kẻ xấu. Anh cảnh sát hỏi Abu có thật không? Abu phủ nhận. Anh nói, nhà còn bọn trẻ cần chăm, sao anh có thể làm chuyện đó được? Anh nói vợ cả đang cố bôi xấu mình. Vợ cả hỏi con gái cả, sau khi mẹ mất liên lạc, Abu đến chăm tụi con lúc nào? Còn người tốt kia đi đâu rồi? Con gái cả nói, mẹ mất liên lạc được 5 ngày thì anh Abu tới. Anh ấy đuổi người tốt đi. Abu nói, đúng như con gái cả nói, vì cô không ở nhà, tôi lo cho bọn trẻ, nên tôi qua chăm chúng. Tôi không yên tâm để cho người tốt chăm, nên bảo cô ấy rời đi. Abu nói rất trơn tru, nhưng vợ cả vẫn không tin. Cô luôn cho rằng mọi chuyện đều do Abu sắp đặt. Abu nói, anh không hề sắp đặt gì cả. Nếu tôi làm chuyện đó, thì tôi được lợi gì? Vợ cả nói, Abu làm vậy là để làm lành với tôi, để bọn trẻ chấp nhận anh. Anh cảnh sát hỏi, nếu cô nghĩ vậy, thì căn cứ của cô là gì? Vợ cả nói, Abu sai người đưa tôi đi, rồi trong lúc giữ tôi, cố ý tạo cơ hội để tôi trốn, để tôi tự thoát ra. Tôi bị giữ 5 ngày rồi mới chạy được, mà Abu cũng đúng 5 ngày sau mới tới đây. Cả hai đều mất đúng 5 ngày, không thể là trùng hợp. Anh ta biết tôi tự do rồi, thế nào cũng quay về thăm con, nên anh ta đuổi người tốt đi, cố ý ở lại chăm tụi nhỏ, để tạo tình cảm với chúng, rồi chờ tôi quay về. Nếu tôi thấy Abu ở cạnh các con, tôi sẽ không nghi ngờ nữa, cũng sẽ nhìn anh ta khác đi. Lúc đó anh ta sẽ đề nghị làm lành. Tất cả đều là kế hoạch của anh ta, chỉ để tôi chấp nhận anh ta. Vì Abu giờ không còn chỗ dựa, Soja đã ly hôn với anh ta rồi, anh ta chẳng còn nơi nào để đi, chỉ có thể quay về nương nhờ tôi. Không biết mọi người có hiểu ý vợ cả không? Hay là cô ấy nghĩ quá nhiều rồi? Abu nói với anh cảnh sát, vợ cả đã được tìm thấy rồi, thật sự cảm ơn anh rất nhiều. Cậu ấy mời anh vào phòng khách uống trà, nhưng anh cảnh sát nói, mình còn việc phải làm, nên không uống trà được, vì vợ cả đã về rồi. Anh mong Abu đừng như trước nữa, đừng gây chuyện suốt,
sau này hãy sống tốt với vợ cả. Abu nói, anh sẽ làm vậy. Giờ Abu chỉ còn vợ cả là người thân nhất thôi, anh ấy phải đối xử tốt với vợ cả, sống đàng hoàng với cô ấy. Nghe vậy, anh cảnh sát cũng hài lòng, anh ấy gật đầu nhẹ, sau đó anh ấy lấy giấy tờ ra, bảo vợ cả và Abu ký xác nhận, mỗi người ký một chỗ, rồi anh cảnh sát dặn thêm, chuyện mất liên lạc tạm thời khép lại, bảo vợ cả đừng giữ trong lòng, cứ sống tốt. Nói xong anh cảnh sát rời đi, Abu ra tiễn. Anh ấy vừa đi khỏi, vợ cả lại nổi giận với Abu. Cô nói mình đã về rồi, nên nhà này không cần anh nữa, anh nên rời đi. Abu đáp, anh đã ở với bọn trẻ suốt 1 tháng, giờ không thể giờ chúng được. Anh nói mình sẽ không đi, anh vẫn muốn ở lại chăm bọn trẻ. Vợ cả bảo anh đi ngay, ở đây không chào đón anh. Nhưng Abu vẫn không rời đi, anh đi theo vào bếp, nói bọn trẻ đang đói rồi. Abu nói với vợ cả, trong tủ lạnh có bánh anh mua cho tụi nhỏ, bảo cô lấy ra cho chúng ăn. Vợ cả lấy bánh ra, rồi hỏi Abu, anh lấy tiền đâu mua bánh? Abu nói từ lúc vợ cả mất liên lạc, anh vừa chăm con vừa tìm việc làm thêm. Anh cũng làm việc lặt vặt để kiếm tiền. Ngoài ra, anh còn đòi lại từ Soja một khoản tiền. Anh nói chỉ cần vợ cả không đuổi anh đi, thì tiền nhà sau này anh sẽ lo. Vợ cả nói, giờ cô cũng có tiền. Cô kể sau khi thoát ra khỏi chỗ đó, cô từng lén quay về nhà một lần. Cô thấy Abu sống với bọn trẻ khá yên ổn. Cô từng định xuất hiện, nhưng nghĩ lại rồi thôi, vì cô muốn làm rõ rốt cuộc Abu có liên quan hay không, nên cô lại rời đi. Cô làm việc bên ngoài suốt 1 tháng, cũng kiếm được chút tiền. Vì nhớ bọn trẻ, cô mới tìm anh cảnh sát, nhờ anh ấy đưa cô về nhà. Sau chuyện này, vợ cả bình tĩnh hơn hẳn, nhưng Abu lại trách ngược cô. Anh nói cô cố ý rời nhà, để anh phải chăm con suốt 1 tháng. Anh thấy như vậy không công bằng. Vợ cả đáp, một đứa con đều do cô nuôi lớn. Anh chăm 1 tháng mà đã than, nhưng vì anh đã chăm tụi nhỏ, tạm thời cô cho anh ở lại. Nếu sau này biết chuyện đó là do anh, thì cô vẫn sẽ đuổi anh đi. Ba mẹ chồng nhắc Lasima vận động nhẹ, như vậy sẽ tốt cho cơ thể. Con trai lớn nói Lasima cần xe lăn, không có thì rất bất tiện. Soja nói, chẳng phải con trai lớn định mua xe lăn sao? Sao tới giờ vẫn chưa mua? Con trai lớn bảo Soja bớt nói, rồi đi giặt đồ của mình đi. Sau đó anh ra hiệu cho Lasima ngồi dậy, bảo cô đừng nằm ở đây nữa, vì chỗ này gần phòng của Soja, cô ta sẽ làm phiền. Anh bảo Lasima đổi sang chỗ khác. Lasima đồng ý. Con trai lớn nhờ bà mẹ chồng hỗ trợ, đỡ Lasima qua chỗ mới cho an toàn. Soja lại đi tới. Cô ta nói với Lasima, đổi chỗ cũng vô ích thôi, cô ta vẫn sẽ gây khó dễ. Tốt nhất Lasima dọn ra ngoài. Con trai lớn tức giận bảo Soja im đi. Nhìn nét mặt anh là biết, anh thật sự mệt mỏi vì Soja. Giờ anh còn phải tránh cô ta. Họ chuyển tới chỗ phù hợp hơn. Con trai lớn đi lấy chăn và gối tựa, giải xuống dưới đất, rồi bảo Lasima nằm nghỉ ở đây. Chỗ này gần nơi ông bố chồng nghỉ, nên cũng đỡ bị Soja làm phiền. Lasima sẽ bớt chịu thiệt hơn. Sắp xếp xong cho Lasima, con trai lớn nói anh đã liên hệ bác sĩ. Hôm nay bác sĩ sẽ tới kiểm tra cho cô ấy. Anh tin Lasima sẽ sớm khá lên. Còn chuyện xe lăn, hiện giờ anh thật sự chưa đủ tiền. Đợi có tiền anh sẽ mua cho Lasima. Anh bảo Lasima thông cảm. Lúc này bà mẹ chồng tới, bảo con trai lớn phải tìm cách xoay tiền. Giờ không chỉ lo xe lăn, mà còn cả chi tiêu trong nhà. Nếu con trai lớn không ra ngoài làm, cả nhà sẽ khó xoay sở. Ông bố chồng nói nhà đang khó, Lasima lại cần người chăm. Con trai lớn thật sự không rảnh đi làm. Ông nói ông còn chút tiền, chi phí sinh hoạt để ông lo. Nhưng chuyện xe lăn, con trai lớn tự tính. Con trai lớn nói với ông, nếu ông có tiền, tờ hờ giúp mua xe lăn cho Lasima. Đợi cô ấy khỏe lại, một người có thể cùng đi làm, khi đó anh sẽ trả lại ông. Ông nói, nhưng ông bố chồng không đồng ý. Ông lo chi tiêu trong nhà vậy là đủ rồi, bảo con trai lớn đừng nhắc nữa. Bà mẹ chồng hỏi ông còn bao nhiêu tiền, ông bố chồng bảo bà đừng xen vào. Bác sĩ con trai lớn mời đã tới. Con trai lớn ra đón, dẫn bác sĩ vào phòng khách. Vừa tới nơi, bác sĩ hỏi Lasima, tình hình 2 ngày gần đây, hỏi xem có khá hơn chưa. Lasima nói, chỗ bị thương đỡ đau hơn trước rồi. Bác sĩ liền kiểm tra lại cái chân bị thương. Nói chung bác sĩ xem rất kỹ, nhìn là biết cô ấy làm việc khá có trách nhiệm. Đúng lúc bác sĩ đang kiểm tra Lasima, Soja từ phòng đi ra. Mụ nói cặp song sinh đang ngủ, bảo bác sĩ đừng nói chuyện, vì giọng bác sĩ làm bọn trẻ tỉnh giấc. Nếu bác sĩ còn nói nữa, mụ sẽ đuổi bác sĩ đi. Rõ ràng Soja đang gây chuyện. Con trai lớn bảo cô im đi, rồi kéo mụ về phòng ngủ, bảo đừng ra quấy nữa. Soja nói mình không quấy, tôi chỉ nói sự thật thôi. Ông bố chồng cũng bảo cô vào phòng, nói bác sĩ kiểm tra xong sẽ đi, bảo cô chờ thêm chút.
Bác sĩ nói với con trai lớn, Lasima hồi phục khá ổn, nhưng không thể nằm mãi thế này. Nên để Lasima vận động nhẹ, sẽ tốt cho hồi phục hơn. Con trai lớn nói với bác sĩ, mỗi ngày anh đều đỡ Lasima đi lại. Bác sĩ nói, giờ Lasima chưa hợp để đi nhiều, tốt nhất nên có xe lăn. Ngồi xe lăn sẽ dễ di chuyển hơn, đợi thêm một thời gian, cô ấy còn có thể tự đẩy xe lăn tự đi. Con trai lớn nói, chữa cho Lasima tốn nhiều tiền lắm rồi, giờ anh chưa đủ tiền mua xe lăn, nhưng anh sẽ tìm cách. Đúng lúc này, Soja lại tới. Mụ nói với con trai lớn, tôi đã bảo đừng nói chuyện rồi mà, không nghe thấy à? Con trai lớn đáp, không nói thì sao trao đổi được. Soja lại nói với bác sĩ khỏi chữa cho Lasima nữa, cứ để anh ta nằm đó, vì chuyện này kéo dài, nhà còn chẳng đủ tiền ăn. Con trai lớn bảo bác sĩ đừng nghe cô ấy nói bậy, anh nói mình sẽ ra ngoài tìm việc. Anh còn hứa với bác sĩ, nhiều nhất 1 tuần nữa, anh sẽ mua xe lăn cho Lasima. Soja nói, con trai lớn không có thời gian đi làm, vì còn phải chăm Lasima. Con trai lớn bảo cô đi chỗ khác, đừng tới gây rối nữa. Bác sĩ nói với Soja, cô làm bác sĩ, không vì chuyện tiền bạc mà bỏ mặc Lasima. Soja nói, dù bác sĩ kê thuốc, con trai lớn cũng không có tiền mua. Cô bảo bác sĩ khỏi tốn công nữa. Soja thật quá đáng, mụ chẳng khác gì người xấu tính. Soja cứ phá dối, không muốn bác sĩ chữa cho Lasima, nhưng vì trách nhiệm nghề nghiệp, bác sĩ vẫn tiếp tục kiểm tra, không bỏ cuộc vì vài lời khó nghe. Kế hoạch đuổi bác sĩ không thành, Soja lại nghĩ cách khác. Soja đứng sau lưng bác sĩ, nhân lúc bác sĩ đang khám cho Lasima, cố ý làm Lasima đau hơn. Lasima đau quá nên kêu lên, Soja liền chạy ra ngoài. Con trai lớn đuổi theo, giữ cô lại ở sân. Anh hỏi cô còn biết thương người không? Nếu không biết thương người thì thật sự quá đáng. Soja biết mình sai nên im lặng. Con trai lớn dằn mặt cô vài câu, rồi quay lại phòng khách, tiếp tục để bác sĩ khám cho Lasima. Nhưng đúng lúc đó, Soja bất ngờ lao vào tác động bác sĩ. Cô vẫn không cho bác sĩ chữa cho Lasima. Ông bố chồng và con trai lớn đẩy cô ra. Soja dọa nếu bác sĩ không đi, lần sau cô sẽ làm lớn chuyện. Bác sĩ hỏi Soja, có vấn đề tâm lý không? Soja nói, cô có vấn đề thật. Nếu bác sĩ không đi, thì sẽ còn rắc rối hơn. Bác sĩ bắt đầu lo, liền xách hộp thuốc lên, rồi dặn Lasima, hãy tự giữ gìn cẩn thận. Cô nói sẽ không tới nữa, giờ cô phải đi ngay. Con trai lớn không muốn bác sĩ đi, bảo cô khám tiếp cho Lasima. Nhưng bác sĩ nói không dám ở lại, ở đây rất nguy hiểm. Nếu còn ở lại, cô sẽ gặp rắc rối. Không chỉ cô không tới nữa, mà còn nhắc đồng nghiệp đừng tới. Nói xong bác sĩ đi ra ngoài. Con trai lớn chạy theo, cố giữ bác sĩ lại. Soja lại giục bác sĩ mau đi. Bác sĩ nói, cô đi ngay đây. Con trai lớn tức quá lại mắng cô Soja. Cuối cùng Soja cũng đuổi được bác sĩ. Sợ bác sĩ quay lại, mụ còn ném dép theo. Bác sĩ rời đi, Soja đạt được mục đích. Mụ còn nói với con trai lớn và ông bố chồng, muốn Lasima khá lên thì đưa cô ta rời khỏi đây. Ông bố chồng nói, Soja thật quá đáng, không còn lý lẽ gì. Ông lại quay vào phòng khách. Con trai lớn cũng tức đến mức mắng cô thêm vài câu. Con trai lớn nói, người nên rời khỏi nhà là Soja. Nhưng Soja nói mình không thể đi. Tôi đi rồi thì ai chăm cặp song sinh? Soja cứ lấy cặp song sinh làm lý do. Mỗi lần con trai lớn muốn đuổi cô đi, ông bố chồng đều ngăn lại. Con trai lớn cũng không còn cách nào. Bác sĩ bị đuổi đi, ngay lúc đang khám cho Lasima. Con trai lớn tức lắm, anh cũng muốn đuổi cô Soja đi. Nhưng ông bố chồng không đồng ý, vì ông bố chồng không cho đuổi Soja đi, nên con trai lớn quyết định cho Soja chịu hình phạt. Anh ta nói với Soja, vì chuyện của ông bố chồng và cặp sinh đôi, tôi cũng sẽ không đuổi cô đi nữa. Nhưng anh ta bắt Soja dọn hết việc nhà, kể cả giặt đồ nấu ăn. Soja nói, như vậy là không công bằng. Ngày nào cô cũng lo cho cặp sinh đôi, bận đến không xuể, làm gì còn thời gian dọn dẹp. Cô nói, mình không nhượng bộ. Ông bố chồng nói với cô, nếu cô không làm việc nhà, thì tôi với con trai lớn sẽ tự xử lý cô, cho tới khi cô chịu nghe lời. Con trai lớn nói ông nói đúng, anh ta không tin là chị không được Soja. Soja nói với con trai lớn, anh dám ăn đồ tôi nấu không? Không sợ tôi làm gì đó à? Con trai lớn nói chuyện nấu ăn, anh ta đã tính rồi, anh ta sẽ đứng canh cô nấu, không để Soja có cơ hội giở trò. Soja nói, mấy người không canh nổi tôi đâu. Con trai lớn lại tát cô một cái. Anh ta nói, mỗi lần nấu xong sẽ bắt Soja ăn trước. Nói xong, anh ta lấy một túi rác ném vào người Soja, bảo cô mang ra sân trước, rồi nhặt lại đúng chỗ vừa vứt. Soja không chịu, anh ta liền đổ rác ra đất, cứ bắt Soja phải nhặt. Soja nói rác hôi quá, cô không dọn đâu. Con trai lớn lại xách túi lên đưa cho cô,
bảo làm nhanh, nếu không làm thì anh ta sẽ tự xử. Cách này lại khá hiệu quả, vì Soja cũng sợ bị đánh. Cuối cùng cô đành dọn rác dưới đất. Dọn xong rồi, Soja lại để túi rác về chỗ cũ, nhưng con trai lớn lại gọi cô đi dọn kho. Soja nói, trong kho có ai ở đâu, cô không dọn. Con trai lớn lại tát cô một cái. Anh ta nói, cô không dọn kho, thì tôi lại xử cô tiếp. Soja bắt đầu nghĩ cách khác. Cô nói, cặp sinh đôi đói rồi cần uống sữa. Cô muốn đi pha sữa bột cho tụi nhỏ. Ông bố chồng nói, vừa mới cho bú xong, sao lại bảo đói nữa? Rõ ràng cô đang kiếm cớ. Soja nói, cặp sinh đôi thật sự đói, cô nhất định phải cho bú. Con trai lớn liền kéo Soja ra ngoài, bảo chưa dọn xong kho thì không được đi đâu. Lần này Soja hết đường xoay, cô đành ngoan ngoãn đi dọn kho, không đuổi Soja đi cũng tốt. Con trai lớn thay thuốc cho Lashima. ANH ta mong Lashima mau khỏe lại, đợi Lashima hồi phục thì sẽ đưa đi tìm việc. Thay thuốc xong, ba mẹ chồng lấy chăn đắp cho Lashima. Con trai lớn cất thuốc vào tủ lạnh, sau đó anh ta pha nước cho Lashima ăn bánh, rồi ngồi cạnh đút cho anh ấy. Con trai lớn còn nói với Lashima, nhà mình không có đồ bổ gì cả, cờ hờ có thể ăn bánh thôi. Lashima nói, anh biết tình hình nhà mình, chỉ cần ăn no là được, anh sẽ sớm khỏe lại thôi. Lúc này ba mẹ chồng cũng đi tới, bà nói với Lashima, ăn no rồi, mọi người sẽ đỡ con đi vận động chút, sẽ tốt cho hồi phục. Soja nghe họ nói chuyện, cũng từ phòng ngủ bước ra, rồi cô nói với Lashima, cô bây giờ đúng là gánh nặng trong nhà, không làm việc nhà, cũng không nấu ăn, còn phải để người khác chăm. Nếu cô thật sự nghĩ cho mọi người, thì nên rời khỏi đây đi. Con trai lớn nghe vậy, liền bảo Soja im đi. Anh ta nói, Lashima bị thương vì cô, sao cô có thể nói vậy được? Soja nói với con trai lớn, trước đó anh từng nói rồi, nhà này không nuôi người vô dụng, giờ Lashima là người vô dụng, nếu anh không nỡ đuổi, tôi có thể thay anh đuổi. Con trai lớn bảo cô cút đi. Anh ta nói, nếu không có ông bố chồng bảo vệ cô, mỗi ngày anh ta đã xử cô cả 100 lần rồi. Nói xong, anh ta tiếp tục đút cho Lashima ăn. Cho ăn xong, con trai lớn vào phòng tìm Soja. Anh ta nói, giờ Lashima cần dưỡng thương, nên anh ta sẽ không truy cứu nữa. Có phải cô đẩy Lashima ngã cầu thang hay không? Chỉ cần cô không bắt nạt cô ấy nữa, thì anh ta xem như chưa có gì xảy ra. Nói xong anh ta còn xoa đầu Soja, bảo sẽ luôn đối xử tốt với cô như trước. Sự thay đổi đột ngột này khiến người ta khó hiểu. Soja hỏi con trai lớn, sao tự nhiên anh lại nói lời ngon ngọt với tôi? Lúc nãy còn muốn trị tôi mà. Con trai lớn nói, lúc nãy là nói cho Lashima nghe. Anh ta vẫn luôn rất thích Soja, chỉ vì nể mặt Lashima nên mới làm vậy. Anh ta muốn làm hòa lại với Soja. Không biết cô nghĩ sao? Soja nói, đương nhiên cô muốn làm hòa. Cô còn nói, họ có thể cùng nhau đuổi Lashima đi, sau đó đuổi luôn ông bố chồng và bà mẹ chồng, để chiếm căn nhà này, cả căn nhà của Maria nữa, tất cả đều là của cô. Con trai lớn nói, chuyện Soja muốn làm, anh ta đều ủng hộ, nhưng Lashima dù sao cũng là vợ anh ta, nên anh muốn để cô ấy dưỡng thương trước, rồi mới đuổi đi. Soja bảo anh đừng nghĩ nhiều, cô có thể giúp. Con trai lớn khôn hơn rồi, anh ta giả vờ lấy lòng Soja, thật ra là muốn lấy tiền từ Soja để mua xe lăn cho Lashima. Ban đầu Soja tin lời con trai lớn, cô còn bàn với anh ta cách đuổi Lashima, ông bố chồng và bà mẹ chồng đi, rồi lấy căn nhà lớn này làm của mình. Cho tới khi con trai lớn nhắc tới chuyện bảo Soja đưa tiền để mua xe lăn cho Lashima, thì Soja mới bắt đầu hiểu ra. Để chắc chắn suy nghĩ của mình, cô liền nói với con trai lớn, đợi lấy được căn nhà này rồi, tôi mới đưa tiền cho anh. Nhưng con trai lớn không đồng ý. Vậy là Soja càng chắc chắn hơn, làm hòa với cô chỉ là giả. Anh ta thật sự chỉ muốn lấy tiền của cô. Thế nên Soja bắt đầu giăng bẫy lại. Cô bảo con trai lớn trông cặp sinh đôi trước, còn cô đi hỏi Lashima. Nếu Lashima thật sự cần xe lăn, thì cô sẽ mua cho. Con trai lớn tin lời Soja, nên ở lại trong phòng trông cặp sinh đôi. Soja đi tìm Lashima, vừa gặp đã đá cô ấy một cái. Soja bắt Lashima đứng dậy, nói rằng con trai lớn đã không cần cô nữa, bảo cô mau rời khỏi đây, đừng ép cô phải làm căng. Ông bố chồng nghe thấy, liền đi tới hỏi xảy ra chuyện gì, sao lại đuổi Lashima đi, cô không thấy Lashima không đi nổi sao? Soja nói, không chỉ đuổi Lashima, mà còn đuổi cả ba mẹ chồng và ông bố chồng, vì con trai lớn đã làm hòa với cô rồi. Căn nhà này là của cô, sau này cô sẽ quyết định hết. Ông bố chồng nói, Soja bị điên à? Vừa nãy con trai lớn còn đánh cô, sao giờ lại làm hòa, lại còn muốn đuổi cả nhà đi nữa? Soja nói, mọi chuyện đều là thật, chính miệng con trai lớn nói với cô. Nếu ông bố chồng không tin, thì cứ hỏi con trai lớn là rõ.
Soja quá khôn, cô kể hết những điều con trai lớn đã hứa, bắt ông bố chồng kiểm chứng thật giả. Ông bố chồng bảo Soja gọi con trai lớn ra, ông muốn hỏi cho rõ, nhưng con trai lớn lại tát Soja một cái, vì anh ta đã nghe hết lúc nãy. Anh ta nói với ông bố chồng rằng Soja bịa chuyện, anh ta chưa từng nói vậy. Soja cũng bước ra đối chất, nói anh ta dám nói, mà không dám nhận, vừa nãy còn bàn kế với cô, giờ lại giả vờ quên. Con trai lớn nói với ông bố chồng, anh ta chỉ muốn lấy tiền để mua xe lan cho Lasima, nên mới giả vờ nói vậy với Soja. Nghe xong Soja mới hiểu, hóa ra anh ta đang dùng mánh khóe với cô. Không ổn rồi, con trai lớn vì muốn mua xe lan cho Lasima mới cố tình lấy lòng Soja, chỉ để lấy tiền từ cô, không ngờ lại bị Soja bóc trần. Giờ con trai lớn rơi vào thế khó, anh ta hối hận vì những lời vừa nói với Soja. Anh ta xin ông bố chồng và Lasima tha thứ, nhưng Soja vẫn liên tục kể lại kế hoạch mà con trai lớn vừa bàn với cô. Ông bố chồng tức giận, cũng bắt đầu không còn tin con trai lớn nữa. Con trai lớn nói với ông bố chồng, tất cả những gì anh ta làm đều chỉ để mua xe lan cho Lasima, không ngờ lại càng làm càng sai. Soja vẫn tiếp tục thổi phồng mọi chuyện. Con trai lớn bắt đầu thề thốt, anh ta nói mình không hề có ý đuổi ông bố chồng và bà mẹ chồng, nhưng Soja nói chính miệng anh ta đã nói vậy, rằng anh ta muốn đuổi hết mọi người trong nhà, rồi ở bên cô mãi mãi và để căn nhà này cho cô. Có lời làm chứng của Soja, con trai lớn càng giải thích càng rối. Soja lại kéo con trai lớn ra ngoài, bảo tiếp tục bàn kế hoạch tiếp theo. Con trai lớn bảo Soja buông ra, anh ta nói mình không cùng phe với cô. Ông bố chồng lại tới đuổi cả hai ra ngoài, bảo ra ngoài mà bàn cách đối phó ông đi. Con trai lớn cuống lên, anh ta chỉ vào Lasima nói mình không có tiền mua xe lăn cho cô ấy. Anh ta lấy lòng Soja chỉ vì muốn lấy tiền của cô. Anh ta bảo ông bố chồng và Lasima tin mình, rồi nói kế hoạch đã thất bại. Anh ta cũng không diễn nữa. Anh ta bảo Soja ra sân, cờ gì thì ra đó nói. Con trai lớn muốn đấu trí với Soja, nhưng rõ ràng anh ta không phải đối thủ. Anh ta thà ra ngoài tìm việc, kiếm tiền mua xe lan cho Lasima, chứ không nghĩ đến tiền của Soja nữa. Ra tới sân, con trai lớn lại tát Soja một cái. Anh ta nói chính Soja đã phá hỏng chuyện giữa anh ta và Lasima, khiến mọi người trong nhà đều nghĩ anh ta và Soja là cùng một phe. Soja nói nếu anh đuổi được ông bố chồng, bà mẹ chồng và Lasima đi, tôi sẽ đưa hết 50 triệu của tôi cho anh. Cô nói sẽ giữ lời. Con trai lớn nói trước mặt ông bố chồng, tôi nói lại lần nữa, tôi vừa nãy lấy lòng cô, cờ hờ vì Lasima thôi. Giờ kế hoạch đã bị cô vạch trần, tôi cũng không nói gì thêm. Nhưng có một điều anh ta bắt Soja nhớ kỹ, anh ta vĩnh viễn không cùng phe với cô. Anh ta sẽ liên kết với ông bố chồng và bà mẹ chồng để đối phó Soja, cho tới khi Soja tự rời khỏi đây. Soja nghe vậy, lại kéo con trai lớn ra cãi nhau. Con trai lớn nói với Soja, sau này Soja cũng nên cẩn thận chút, anh ta cũng sẽ gây khó dễ cho Soja. Soja xoa đầu con trai lớn rồi nói, nếu anh muốn đấu với tôi, thì đổi cái đầu khác rồi hẵng nói. Xem ra Soja coi thường đầu óc của con trai lớn, vì đúng là anh ta không thông minh bằng cô. Ông bố chồng nói, hai đứa muốn làm gì thì làm, miễn có người chăm cặp song sinh là được, còn lại tôi không quản. Con trai lớn nói với Soja, từ giờ tôi cũng không chăm cặp sinh đôi nữa, cô tự lo đi. Soja nói, cô có nhiều tiền, sữa bột cho cặp sinh đôi thì cô lo đủ, nhưng con trai lớn thì không có tiền, đến xe lan cho Lasima cũng không mua nổi. Con trai lớn nói, anh ta sẽ nghĩ cách mua, đợi Lasima khá hơn, anh ta sẽ cùng cô ấy đi làm thêm, rồi sau 3 tháng sẽ kiện ly hôn với Soja. Soja nói, cô cũng muốn đi làm cùng con trai lớn, để cặp sinh đôi ở nhà cho ông bố chồng chăm. Ông bố chồng nói với Soja, tôi không chăm cặp sinh đôi đâu, con ai thì người đó tự chăm. Nếu Soja muốn ra ngoài làm, thì phải nuôi cặp sinh đôi lớn lên trước, không thì khỏi bàn. Nếu Soja không đồng ý, bây giờ cô có thể đi luôn. Con trai lớn nghe ông bố chồng đuổi Soja đi, một tên hùa theo, ta bảo, cô đi đi, cặp sinh đôi để lại cho tôi chăm, cô ra ngoài làm thêm kiếm tiền. Soja thấy ai cũng bảo cô đi, lại còn không cho đem cặp sinh đôi theo. Cô bắt đầu sợ, cô nói, mình không đi đâu cả, cô sẽ ở lại chăm cặp sinh đôi. Ông bố chồng lại bảo Soja nghĩ cho kỹ và không được đổi ý. Soja vào phòng khách nói với Lasima, cô nên ly hôn với con trai lớn đi, anh ta đến xe lan cũng không mua cho cô nổi, cô theo anh ta làm gì nữa. Câu này của Soja khiến con trai lớn nổi nóng, cô đúng là nói trúng chỗ đau. Mục đích của cô là chia rẽ con trai lớn với Lasima. Con trai lớn nói, không có xe lăn thì sao, cùng lắm nằm dưới đất mà ngủ. Nói xong anh ta tát Soja một cái. Soja đau quá nên ngồi thụp xuống đất kêu lên. Nói cho cùng,
Soja cũng tự chuốc lấy. Ông bố chồng lại tới tìm Maria, người quay phim cũng đi theo. Vừa gặp Maria, ông bố chồng đã than thở. Ông nói dạo này trong nhà xảy ra quá nhiều chuyện, nếu không nhờ ông cản lại, Soja chắc đã tới gây chuyện rồi. Ông bảo Maria cẩn thận hơn, sau này có ai gõ cửa thì nhớ hỏi rõ là ai, tránh để người lạ vào quấy rầy. Maria nói, cứ trốn như vậy cũng không phải cách, ông nhanh làm giấy tờ cho tôi đi. Có giấy tờ rồi, ai tới tranh nhà tôi cũng có lý để nói, ông cũng khỏi lo cho tôi nữa. Ông bố chồng nói, tôi chẳng phải đã ký cho cô hợp đồng thuê nhà 3 năm rồi sao? Có hợp đồng đó là ổn rồi. Ông còn dặn Maria cất hợp đồng cho kỹ, đừng để mất. Đúng lúc này bên ngoài có người gõ cửa, mà còn gõ rất mạnh. Ông bố chồng bảo Maria đừng mở cửa. Maria tỏ ra rất sợ. Cô nói, cô lo là bà mẹ chồng tới, cô muốn ra xem thử. Rồi Maria đi ra cửa, cô hỏi ai đang gõ cửa, nhưng người ngoài không nói tên, chỉ bảo Maria mở cửa. Họ nói, họ tới tìm ông bố chồng. Maria nói ông bố chồng không ở đây, bảo họ đi chỗ khác tìm, nhưng người đó vẫn không chịu đi, cứ tiếp tục gõ cửa. Maria nói, tôi đã bảo ông ấy không ở đây rồi, anh muốn gõ thì cứ gõ đi. Nói xong cô quay vào phòng khách, nhưng cửa vẫn gõ liên tục. Maria lại nói, nếu anh còn gõ nữa, tôi sẽ gọi cảnh sát tới xử lý đó. Lúc này người kia mới chịu đi. Maria vào phòng khách tìm ông bố chồng, nói cô chịu hết nổi rồi. Người tới gõ cửa ngày càng nhiều, cô toàn phải trốn tránh. Cô bảo ông bố chồng mau nghĩ cách giải quyết. Ông bố chồng nói, ai tới cũng đừng mở cửa, vì chuyện của Maria, cô đã đắc tội hết cả nhà rồi. Giờ cách tốt nhất là không cho họ gặp cô, như vậy Maria mới có thể ở đây lâu dài. Ông bố chồng vẫn bình thản uống trà. Ông đúng là người rất biết tính. Cả nhà vì chuyện căn nhà mà náo loạn hết lên, nhưng ông như biến thành người khác, hoàn toàn không để tâm, chỉ ngồi ung dung uống trà. Maria mới có thể ở đây lâu dài, chỉ chờ ông bố chồng quyết định. Ông bố chồng nói cứ mặc kệ họ, nhà ở đây vẫn là ông quyết. Maria nói với ông bố chồng, dù ông đã ký hợp đồng 3 năm cho tôi, để tôi ở đây, nhưng tôi vẫn chưa yên tâm, vì 3 năm là khoảng thời gian rất dài. Giờ ông còn khỏe, còn có thể đứng ra lao cho tôi, nhưng nếu ông bị bệnh, bà mẹ chồng tới đuổi tôi thì sao? Ông bố chồng bảo Maria cứ yên tâm, ông nói sức khỏe mình rất tốt, ngày nào cũng tập thể dục, không dễ bệnh đâu, mà dù có bệnh thật, trong tay cô vẫn có giấy tờ tôi viết, họ cũng không làm gì được cô. Maria nói, ông cho tôi ở căn nhà này, trong khi con dâu ông lại không có nhà, ngày nào cũng gây chuyện trong nhà, họ có chịu tin giấy tờ ông viết không? Ông bố chồng nói, nếu cô thấy giấy tờ vô dụng, vậy cô muốn làm sao? Maria nói, ông mang giấy tờ đi công chứng đi, như vậy tôi mới yên tâm, không thì tối ngủ cũng không ngon. Ông bố chồng nói, việc đó chắc không cần đâu. Maria nói, ông bố chồng không nghĩ cho cô đúng không? Hay là ông cũng không muốn cô ở đây lâu, đã viết giấy rồi thì phải làm cho tới nơi tới chốn, để cô khỏi lo sợ mỗi ngày. Ông bố chồng nói, để ông suy nghĩ thêm đã. Lúc này Maria vào phòng ngủ, lấy giấy tờ ông bố chồng đã viết trước đó, rồi giục ông đi công chứng ở thị trấn. Ông bố chồng nói, giờ chưa đi được, ông sợ người lúc nãy gõ cửa vẫn còn quanh đây. Maria nói ngoài kia im rồi, người ta đi hết rồi. Maria đúng là bám chặt ông bố chồng, xem ra cô ta muốn dựa vào ông cả đời. Ông bố chồng nhận giấy tờ từ tay Maria, rồi mở ra xem lại, không biết có phải ông đang kiểm tra thời hạn 3 năm, có bị Maria sửa lại không. Maria bảo ông đừng xem nữa, giờ cũng muộn rồi, mau đi công chứng đi, đi nhanh về nhanh, cờ nấu cơm đợi ông về ăn. Rồi cô còn đưa chìa khóa cổng cho ông bố chồng, bảo khi ông đi thì khóa cửa ngoài giúp cô. Ông bố chồng đồng ý, đứng dậy đi ra ngoài. Maria còn nhắc thêm, nhớ bắt người công chứng đóng dấu lên giấy nhé. Ông bố chồng nói ông biết rồi. Ông bố chồng đúng là cả tin, lại bị Maria nắm trong tay dễ dàng. Con trai lớn kéo Soja từ phòng ngủ ra, nói bà mẹ chồng đã làm xong bánh rồi. Giờ bà mẹ chồng cũng mệt lắm, bảo Soja đem bánh đã làm, cất vào tủ lạnh. Soja chỉ vào Lasima đang nằm dưới đất, bảo cô ấy mau đứng dậy cất bánh cho gọn. Không thể chỉ ăn mà không làm, Soja thật sự quá đáng. Rõ ràng cô biết Lasima không đứng lên được, vậy mà vẫn cố tình gọi, như đang trêu chọc vậy. Con trai lớn nói với Soja, việc nhà không cần cô làm nữa, cô ra ngoài đi dạo đi. Soja vui mừng ra mặt, cô hỏi có thật không? Con trai lớn nói, chỉ cần cô rời khỏi nhà, thì khỏi phải làm việc nhà. Soja nói cô không đi. Con trai lớn nói, không đi thì dọn bánh đi. Nhưng Soja vẫn không dọn, cứ la lên bắt Lasima làm. Con trai lớn nói, chính cô làm Lasima không đi lại được, giờ còn bắt cô ấy làm. Tôi chỉ bảo cô dọn bánh thôi, cô cũng không chịu.
còn tự kiếm cớ biện minh. Soja nói, con trai lớn không công bằng, đáng lẽ phải để Lashima dọn bánh. Cô còn muốn kéo Lashima dậy, con trai lớn liền ngăn lại. Soja đúng là người gây rối trong nhà, đáng lẽ nên để Soja đi tìm Maria. Nếu Soja ra mặt, chắc chắn sẽ đuổi Maria đi được và lấy lại căn nhà. Con trai lớn vẫn nhìn chằm chằm, bắt Soja dọn bánh, nhưng Soja cứ tìm đủ lý do để trốn việc. Ông bố chồng ngồi im nhìn họ, như đang xem kịch. Nhìn một lúc, ông bố chồng cũng đứng dậy thúc Soja làm nhanh. Có ông bố chồng tham gia, Soja mới chịu dọn bánh. Để tránh Soja lười biếng, ông bố chồng đứng ngay cạnh quan sát. Soja còn giả vờ nói bánh nóng quá, muốn kiếm cớ dừng lại. Ông bố chồng nói, bánh làm xong lâu rồi, sao có thể nóng được. Ông bảo cô đừng kiếm cớ nữa, mau làm đi. Soja lại nói với ông bố chồng, nếu bắt tôi dọn bánh, thì việc nhà khác tôi không làm nữa. Ông bố chồng nói, Lashima còn nằm dưới đất không cử động được, nên giờ mọi việc trong nhà đều phải nhờ cô. Nếu không vì cô làm Lashima ra nông nỗi này, thì việc nhà cũng không đến lượt cô làm hết. Rồi ông bố chồng bảo Soja đối xử tốt với Lashima hơn, như vậy Lashima mới hồi phục nhanh hơn. Đợi Lashima khỏe lại, Soja sẽ có người phụ giúp, khỏi phải ôm hết việc nhà một mình. Con trai lớn cũng nói với Soja, lời ông bố chồng nói rất đúng, bảo cô nhớ kỹ, đừng bắt nạt Lashima nữa.